Hàng tỷ đô la được rửa sạch qua các sòng bạc xa hoa. Các hoạt động như mai thúy, giao dịch thân xác, cờ bạc trái phép và buôn bán động vật hoang dã đều diễn ra trong bóng tối. Quyền lực, thao túng chính trị, kinh tế và cả mạng sống con người. Ẩn sau tất cả là một cái tên ít người biết đến, Triệu Vĩ. Từ một cậu bé nghèo khó vùng Đông Bắc Trung Quốc, Triệu Vĩ vươn lên thành ông trùm của một đế chế tội phạm khổng lồ với tầm ảnh hưởng trải dài khắp Đông Nam Á. Hành trình này không chỉ là câu chuyện của tham vọng vô hạn, mà còn là tấm gương đen tối về các tội ác không biên giới. Xin chào, mình là Thu Thảo. Chào mừng các bạn đến với kênh Tội phạm có thật, nơi mà mỗi câu chuyện là một mảnh ghép của hiện thực nghiệt ngã và những bí mật tưởng chừng đã bị lãng quên. Hôm nay chúng ta sẽ cùng vén màn bí mật về cuộc đời của Triệu Vĩ, một kẻ mà quyền lực và sự giàu có chỉ là lớp mặt nạ che giấu bản chất tàn nhẫn. Hãy cùng chúng mình khám phá câu chuyện đầy gay cấn này nhé! Triệu Vĩ sinh ngày 16 tháng 9 năm 1952 tại tỉnh Hắc Long Giang, Đông Bắc Trung Quốc. Tuổi thơ của ông gắn liền với những tháng ngày nghèo khó, khi ông là một trong 9 người con trong gia đình. Cha ông qua đời năm ông mới 5 tuổi, đẩy cả gia đình vào cảnh túng quẫn. Không thể tiếp tục việc học, ông tự mày mò học y học cổ truyền và bắt đầu cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe giá rẻ cho cộng đồng. Đây không chỉ là cách kiếm sống, mà còn giúp ông xây dựng uy tín từ sớm. Bước ngoặt đến khi Triệu Vĩ được giới thiệu vào ngành kinh doanh gỗ. Từ những công việc nhỏ như là tìm nguồn cung ứng, đàm phán hợp đồng, đến quản lý hậu cần, ông không ngừng trau dồi kiến thức và mở rộng các mối quan hệ quan trọng. Giai đoạn này, ông nhanh chóng nhận ra lợi thế từ cải cách kinh tế của Đặng Tiểu Bình vào năm 1978, khi các ngành công nghiệp, đặc biệt là ngành gỗ, bước vào thời kỳ phát triển mạnh mẽ. Với sự nhạy bén và tài lãnh đạo, ông tận dụng thời cơ để điều hành kinh doanh hiệu quả, dần dần mở rộng quy mô hoạt động. Đến thập niên 1990, khi Trung Quốc hội nhập sâu hơn với thế giới, Triệu Vĩ bắt đầu nhận thấy tiềm năng to lớn của ngành sòng bạc tại Macau. Vào thời điểm đó, Macau được dự đoán sẽ vượt qua cả Las Vegas về quy mô và sự xa hoa. Ở tuổi 38, với một nền tảng kinh doanh vững chắc, ông đưa ra quyết định táo bạo, từ bỏ ngành gỗ để lấn sân sang lĩnh vực sòng bạc, một thế giới đầy thách thức nhưng cũng tràn đầy cơ hội. Triệu Vĩ bắt đầu từ những vị trí thấp nhất trong các sòng bạc tại Macau, từng bước học hỏi chi tiết về cách vận hành và quản lý tài chính. Đây là một khóa học thực tế quý giá, giúp ông hiểu sâu sắc cách quản lý doanh nghiệp và xây dựng quan hệ với những nhân vật quyền lực. Chính trong giai đoạn này, ông tiếp cận được các ông trùm như Hà Hồng Sân và Hà Siêu, dần gia nhập tầng lớp thượng lưu chi phối ngành giải trí tại châu Á. Tại Macau, Triệu Vĩ gặp Tô Quốc Cầm, người sau này trở thành vợ, cũng là cộng sự đắc lực của ông. Được biết đến với danh xưng Phu Nhân Tô, bà không chỉ đồng hành cùng Triệu Vĩ mà còn đóng vai trò chủ chốt trong việc phát triển đế chế kinh doanh, vượt xa vai trò của một người vợ thông thường. Năm 1999, khi Macau được trao trả về Trung Quốc, chính quyền bắt đầu siết chặt quản lý ngành cờ bạc, gây nên làn sóng bất ổn trong giới kinh doanh, bao gồm cả Triệu Vĩ. Đây cũng là lúc ông gặp Thái Luân, một nhân vật quyền lực tại vùng Tam Giác Vàng, nơi nổi tiếng với tình trạng vô pháp luật và sự hỗn loạn. Nhận ra tiềm năng khổng lồ ở khu vực này, hai người nhanh chóng hợp tác để khai thác ngành công nghiệp cờ bạc tại Đông Nam Á. Thái Luân mang đến mạng lưới quan hệ chiến lược và lực lượng vũ trang địa phương, trong khi Triệu Vĩ đóng góp tài năng kinh doanh cùng tầm nhìn chiến lược dài hạn. Sự kết hợp này không chỉ giúp họ chiếm lĩnh thị trường, mà còn đặt nền móng cho việc xây dựng một căn cứ quyền lực vững chắc, kéo dài tầm ảnh hưởng của cả hai ra toàn khu vực. Năm 2001, ở tuổi 49, Triệu Vĩ đặt chân đến Mông La, một khu tự trị tại Myanmar, nơi người Trung Quốc chiếm đa số và chính quyền địa phương vận hành gần như độc lập với lực lượng quân đội riêng. Đây là một bước ngoặt quan trọng trong sự nghiệp của ông, dựa vào quan hệ với Thái Luân, thủ lĩnh quân đội Liên minh Dân chủ Quốc gia. Triệu Vĩ thành lập sòng bạc đầu tiên mang tên London Entertainment, đánh dấu sự khởi đầu của một đế chế mới. Tuy hoạt động cờ bạc tại Mông La được coi là hợp pháp, nhưng thực tế, đây chỉ là vỏ bọc cho hàng loạt hoạt động ngầm, bao gồm buôn bán mai thúy và hoạt động hoang dã. Triệu Vĩ biết cách tận dụng mạng lưới quan hệ để thúc đẩy tiêu thụ các sản phẩm từ động vật hoang dã, được ngụy trang khéo léo dưới danh nghĩa y học cổ truyền. Tuy nhiên, các hoạt động này lại gây ra hậu quả nghiêm trọng, phá rừng quy mô lớn và đẩy nhiều loài động vật quý hiếm đến bờ vực tuyệt chủng. Thành công của Triệu Vĩ tại Mông La được xây dựng dựa trên mạng lưới quan hệ rộng lớn và tinh vi. Các sòng bạc của ông không chỉ thu hút những tay chơi lớn, mà còn trở thành điểm đến quen thuộc của giới quan chức tham nhũng, doanh nhân và các thành viên quyền lực trong chính quyền Trung Quốc. Họ đến đây không chỉ để cờ bạc, mà còn để rửa tiền, đổi lại là sự bảo kê hoặc thái độ làm ngơ trước các hoạt động phi pháp của ông.
Bên cạnh đó, quan hệ mật thiết với lực lượng dân quân địa phương đóng vai trò như một lá chắn bảo vệ vững chắc cho đế chế của Triệu Vĩ. Đặc biệt, ông đã tài trợ tài chính mạnh mẽ cho thủ lĩnh Lin Mingxian củng cố quyền kiểm soát tại khu vực. Nguồn lợi khổng lồ từ buôn bán chất cấm không chỉ giúp Triệu Vĩ củng cố vị thế mà còn mở rộng quyền lực, biến Mông La thành trung tâm của một mạng lưới tội phạm có tổ chức phức tạp, gắn liền với các mối quan hệ địa chính trị nhạy cảm trong khu vực. Năm 2005, đế chế của Triệu Vĩ đối mặt thách thức lớn khi chính phủ Trung Quốc ban hành lệnh kiểm soát dòng tiền chảy ra nước ngoài nhằm ngăn chặn tham ô tài sản công. Việc đóng cửa biên giới khiến nền kinh tế Mông La vốn phụ thuộc vào hoạt động cờ bạc, lao đao. Tuy nhiên, thay vì lùi bước, Triệu Vĩ nhanh chóng chuyển hướng mở rộng tầm ảnh hưởng sang các khu vực khác, đặc biệt tại bang San và xa hơn nữa. Ở tuổi 53, Triệu Vĩ quyết định tiến vào miền Bắc Lào, một khu vực hoang sơ, biệt lập trong vùng Tam Giác Vàng. Ông từng chia sẻ rằng, cảnh vật nơi đây gợi nhớ về quê hương ông trước thời kỳ phát triển kinh tế. Quyết định này không chỉ giúp ông tránh áp lực từ chính quyền Trung Quốc, mà còn mở ra cơ hội phát triển đế chế tại một vùng đất giàu tiềm năng nhưng ít bị kiểm soát. Dòng Mekong, biên giới tự nhiên giữa Lào và Myanmar, là trung tâm của các hoạt động phi pháp như buôn bán ma túy và hàng lậu. Triệu Vĩ nhận ra tiềm năng của khu vực này, đặc biệt là một vùng giao thoa chiến lược giữa ba quốc gia Lào, Thái Lan, Myanmar và gần biên giới Trung Quốc. Ông vạch ra kế hoạch táo bạo, đàm phán hợp đồng thuê 99 năm để phát triển đặc khu kinh tế Tam Giác Vàng. Để đảm bảo thành công, Triệu Vĩ không chỉ cần sự đồng thuận của chính phủ Lào mà còn phải tranh thủ sự ủng hộ từ Bắc Kinh. Với sự khéo léo, ông định vị đặc khu này như một tài sản chiến lược mang lại lợi ích cho Trung Quốc trong việc mở rộng tầm ảnh hưởng tại Đông Nam Á. Triệu Vĩ vận dụng tối đa các mối quan hệ, tiến hành đàm phán bí mật với quan chức Lào và nhân vật quyền lực tại Trung Quốc. Ông trình bày dự án như một cuộc chơi đôi bên cùng có lợi. Lào sẽ hưởng lợi từ đầu tư kinh tế, Trung Quốc gia tăng ảnh hưởng địa chính trị, còn Triệu Vĩ củng cố vị thế và mở rộng đế chế kinh doanh. Theo định nghĩa của chính phủ Lào, đặc khu kinh tế SEZ là khu vực áp dụng quy định riêng để thu hút đầu tư nước ngoài và thúc đẩy phát triển. Đặc khu kinh tế Tam Giác Vàng được thiết kế như một trung tâm đô thị và du lịch hiện đại, tập trung vào đầu tư hạ tầng, nông nghiệp và dịch vụ. Tuy nhiên, nghị định trao quyền tự quản lý cho đặc khu đã biến nơi đây thành lãnh địa riêng của Triệu Vĩ. Ông kiểm soát mọi khía cạnh, từ quy hoạch đô thị, quản lý ngân sách đến cả an ninh. Triệu Vĩ nhanh chóng trở thành vua tại đặc khu kinh tế Tam Giác Vàng. Công ty Kings Roman, trụ sở tại Hồng Kông, được trao quyền quản lý 100 km vuông đất tại khu vực Tây Bắc Lào. Dù chi tiết hợp đồng không được công bố, nhưng một số nguồn tin cho biết Triệu Vĩ cam kết đầu tư 10 tỷ đô la Mỹ vào dự án, biến khu vực này thành trung tâm kinh tế mới. Dưới quyền kiểm soát của ông, đặc khu phát triển nhanh chóng nhưng cũng dấy lên lo ngại từ cộng đồng quốc tế. Việc tập trung quyền lực trong tay Triệu Vĩ tạo điều kiện cho các hoạt động phi pháp tiếp tục phát triển, từ buôn bán ma túy đến rửa tiền. Đặc khu kinh tế dần trở thành biểu tượng cho sự pha trộn giữa phát triển kinh tế và tội phạm có tổ chức trong khu vực. Năm 2007, Triệu Vĩ khởi công xây dựng sòng bạc Kings Roman, tâm điểm trong kế hoạch biến khu vực rộng 3.000 mẫu Anh thành trung tâm đô thị và du lịch hiện đại. Vị trí chiến lược của đặc khu nằm sát biên giới Lào, Myanmar, Thái Lan và Trung Quốc, mang lại lợi thế lớn khi cờ bạc bị cấm tại Trung Quốc và Thái Lan. Khu vực được quy hoạch bài bản với đầy đủ tiện ích như sòng bạc, khách sạn, nhà hàng, cửa hàng, bệnh viện và khu chung cư cao cấp. Tất cả nhằm tạo nên một điểm đến hấp dẫn cho du khách khắp châu Á, đặc biệt là những người tìm kiếm trải nghiệm xa hoa nhưng không bị ràng buộc bởi pháp luật nghiêm ngặt. Dự án đặc khu kinh tế Tam Giác Vàng được quảng bá như một cơ hội đầu tư lý tưởng trong các lĩnh vực như nông nghiệp, du lịch, bất động sản và tài chính. Dù vậy, đây không chỉ đơn thuần là một dự án kinh tế. Với Triệu Vĩ, đặc khu này là nền móng để xây dựng đế chế quyền lực và thể hiện tham vọng vượt trội của ông. Mục tiêu của Triệu Vĩ không chỉ là phát triển một sòng bạc mà còn tạo ra một thánh địa giải trí, trung tâm thu hút du khách không chỉ từ châu Á mà còn trên toàn thế giới. Dự án này chính là cách mà ông khẳng định vị thế, biến Tam Giác Vàng từ một vùng đất hoang sơ thành biểu tượng của sự giàu có và xa hoa. Dưới lớp vỏ hào nhoáng của khu kinh tế, Triệu Vĩ đã tận dụng tối đa lợi thế pháp lý và sự tự trị của đặc khu để thực hiện các hoạt động ngầm. Đặc khu nhanh chóng trở thành một trung tâm của tội phạm có tổ chức, nơi cờ bạc hợp pháp chỉ là phần nổi của tảng băng chìm. Tại đây, các hoạt động phi pháp như rửa tiền, buôn bán ma túy và hoạt động hoang dã diễn ra tinh vi, được bảo vệ bởi mạng lưới quan hệ quyền lực mà Triệu Vĩ xây dựng từ nhiều năm. Đặc khu kinh tế Tam Giác Vàng không chỉ là biểu tượng cho sự thành công của Triệu Vĩ, mà còn là minh chứng cho sự đan xen giữa phát triển kinh tế
và các hoạt động đen tối trong vùng tam giác vàng. Trong thập kỷ tiếp theo, sòng bạc Kings Roman phát triển mạnh mẽ, trở thành biểu tượng cho sự thành công của Triệu Vĩ. Tuy nhiên, đế chế của ông tại Bang San và đặc khu kinh tế tam giác vàng bắt đầu đối mặt với sự giám sát chặt chẽ từ cộng đồng quốc tế. Những cáo buộc liên quan đến rửa tiền, buôn bán ma túy, động vật hoang dã và vi phạm nhân quyền phủ bóng đen lên hoạt động của ông. Không chỉ là tin đồn, các cáo buộc này thu hút sự chú ý từ các cơ quan thực thi pháp luật quốc tế và các tổ chức phi chính phủ. Họ chỉ ra sự đan xen giữa các hoạt động kinh doanh hợp pháp và mạng lưới giao dịch phi pháp trong hệ thống của Triệu Vĩ. Năm 2018, Bộ Tài chính Hoa Kỳ đưa ra biện pháp trừng phạt mạnh mẽ, bao gồm đóng băng tài sản của Triệu Vĩ tại Mỹ và cấm công dân Mỹ giao dịch với các công ty dưới quyền kiểm soát của ông. Động thái này cho thấy mức độ nghiêm trọng của các cáo buộc và nhấn mạnh lo ngại về việc lợi dụng đặc khu kinh tế tam giác vàng cho các hoạt động phi pháp, đặc biệt là buôn bán chất cấm. Mặc dù vậy, Triệu Vĩ tiếp tục phủ nhận mọi cáo buộc. Ông khẳng định rằng hoạt động kinh doanh của mình hoàn toàn hợp pháp và nhấn mạnh các đóng góp vào sự phát triển kinh tế địa phương. Theo ông, các khoản đầu tư của mình đã tạo việc làm, cải thiện cơ sở hạ tầng và nâng cao mức sống tại các khu vực kém phát triển. Bất chấp những lời biện hộ, đế chế của Triệu Vĩ tại tam giác vàng để lại nhiều hệ lụy nghiêm trọng. Dù cơ sở hạ tầng được cải thiện, các vấn đề như phá rừng, ô nhiễm môi trường, buôn bán động vật hoang dã và chi phí sinh hoạt tăng cao đã gây xáo trộn lớn trong đời sống người dân địa phương. Những cải thiện kinh tế không thể xóa bỏ được mặt trái mà đặc khu này mang lại. Nó trở thành biểu tượng của sự phát triển không bền vững, nơi mà lợi ích kinh tế gắn liền với sự đánh đổi môi trường và cuộc sống cộng đồng. Vị trí địa chính trị chiến lược của đặc khu kinh tế tam giác vàng cùng quyền lực gần như tuyệt đối của Triệu Vĩ tiếp tục đặt ra những thách thức lớn đối với sự ổn định khu vực và nỗ lực thực thi pháp luật. Các cáo buộc liên quan đến hoạt động tội phạm tại đặc khu không chỉ làm căng thẳng mối quan hệ giữa Lào, Trung Quốc và các quốc gia láng giềng, mà còn dấy lên câu hỏi về chủ quyền lãnh thổ, toàn vẹn quốc gia và hiệu quả của các lệnh trừng phạt quốc tế. Tô Quốc Cầm, hay còn được biết đến với tên Jeo Su hoặc Phu Nhân Tô, không chỉ đơn thuần là vợ của Triệu Vĩ. Ở tuổi 69, hiện sống tại Hồng Kông, bà là một nhân vật quyền lực đóng vai trò trung tâm trong việc điều hành đế chế của chồng. Bộ Tài chính Hoa Kỳ đã cáo buộc bà tham gia trực tiếp vào các hoạt động tài chính phi pháp, đặc biệt là quản lý và chuyển tiền cho các giao dịch ngầm. Với vị trí giám đốc Kings Roman International, Tô Quốc Cầm không chỉ là đại diện hình thức mà còn tham gia sâu vào các hoạt động tài chính, thể hiện sự am hiểu và tầm ảnh hưởng đáng kể. Vai trò của bà không thể xem nhẹ khi chính bà là mắt xích quan trọng giúp duy trì dòng tiền và mở rộng mạng lưới kinh doanh phi pháp của đế chế này. Những hoạt động của Triệu Vĩ và Tô Quốc Cầm không hề tầm thường. Các tội ác nghiêm trọng như buôn người, buôn lậu chất cấm và động vật hoang dã bất hợp pháp mang lại lợi nhuận khổng lồ, nhưng cũng biến họ thành mục tiêu hàng đầu của các chính phủ và tổ chức thực thi pháp luật quốc tế. Năm 2018, Bộ Tài chính Hoa Kỳ áp đặt các biện pháp trừng phạt mạnh mẽ, bao gồm đóng băng tài sản và cấm giao dịch với các công ty dưới sự kiểm soát của cặp đôi này. Các biện pháp này không chỉ nhằm vào tài sản mà còn nhắm thẳng vào cơ sở tài chính, làm suy yếu hoạt động của mạng lưới tội phạm xuyên quốc gia. Vai trò của Tô Quốc Cầm trong việc duy trì và vận hành các hoạt động này càng được nhấn mạnh qua các biện pháp trừng phạt. Câu chuyện của Tô Quốc Cầm không chỉ là phần phụ trong cuộc đời Triệu Vĩ, mà là một yếu tố quan trọng để hiểu toàn diện về đế chế tội phạm này. Bà đã góp phần không nhỏ trong việc xây dựng và duy trì mạng lưới tội phạm kéo dài, từ cờ bạc, ma túy đến các hoạt động phi pháp khác. Vai trò của bà minh chứng cho tầm quan trọng của những nhân vật hậu trường trong các tổ chức phạm tội quy mô lớn. Tô Quốc Cầm không chỉ là cộng sự của Triệu Vĩ, mà còn là biểu tượng cho sự phức tạp và tính tổ chức của các mạng lưới tội phạm hiện đại. Cảng Ban Mom, một dự án nằm trên dòng Mekong hẻo lánh, được đầu tư lớn trong khuôn khổ sáng kiến vành đai vào con đường của Trung Quốc. Vị trí chiến lược nhanh chóng biến nơi đây thành trung tâm của các hoạt động tội phạm có tổ chức, đặc biệt là buôn lậu chất cấm và tiền chất vào khu vực tam giác vàng. Mặc dù chưa có bằng chứng trực tiếp về sự liên quan của Triệu Vĩ đến cảng này, sự xuất hiện của ông tại lễ khởi công cùng quan chức cấp cao Lào đã làm dấy lên nhiều nghi vấn từ các cơ quan thực thi pháp luật và các nước láng giềng. Triệu Vĩ sống trong xa hoa, tích lũy khối tài sản khổng lồ từ các hoạt động phi pháp. Dinh thự của ông được trang hoàng bằng nội thất xa xỉ và nghệ thuật quý hiếm, phục vụ bởi đội ngũ nhân viên đông đảo. Ông di chuyển bằng máy bay riêng và tham dự các buổi tiệc tùng cùng những nhân vật quyền lực, từ chính trị gia đến các chùm tội phạm quốc tế. Đằng sau vẻ hào nhoáng, Triệu Vĩ không ngừng xây dựng hình ảnh một doanh nhân thành đạt thông qua các sự kiện từ thiện và những bữa tiệc xa hoa. Tuy nhiên,
đế chế thực sự của ông lại được duy trì nhờ các hoạt động phi pháp tinh vi, nguồn gốc quyền lực và sự giàu có của ông. Hãy hình dung đế chế của Triệu Vĩ như một khu chợ sầm uất, nhưng thay vì kinh doanh hàng hóa thông thường, ông lại buôn bán các dịch vụ và mặt hàng phi pháp. Các sòng bạc của ông được đặt tại những khu vực có luật pháp lỏng lẻo, tận dụng kẽ hở pháp lý để hoạt động mà không sợ bị trừng phạt. Sòng bạc của Triệu Vĩ không chỉ phục vụ mục đích giải trí mà còn là cỗ máy rửa tiền tinh vi. Dòng tiền phi pháp từ buôn bán chất cấm và các hoạt động ngầm được hợp pháp hóa qua các giao dịch đánh bạc trở thành nguồn thu khổng lồ giúp ông củng cố quyền lực. Triệu Vĩ xây dựng mạng lưới quan hệ rộng khắp, bao trùm chính trị gia và những chùm tội phạm để bảo vệ đế chế của mình. Ông không ngần ngại mua chuộc các nhân vật quyền lực, liên tục thay đổi chiến lược, từ mở rộng địa bàn đến phát triển các phương thức rửa tiền phức tạp. Sự linh hoạt này giúp ông luôn đi trước các cơ quan chức năng một bước. Triệu Vĩ là minh chứng rõ nét cho cách một cá nhân có thể xây dựng đế chế tội phạm dựa trên các mối quan hệ chiến lược. Dù xuất hiện như một doanh nhân thành đạt, phần lớn tài sản của ông đến từ các hoạt động phi pháp. Ngay cả khi Triệu Vĩ bị bắt giữ hoặc mất quyền lãnh đạo, đế chế này chưa chắc đã sụp đổ. Các tổ chức tội phạm thường có sẵn kế hoạch kế nhiệm để đảm bảo hoạt động không bị gián đoạn. Câu hỏi đặt ra là ai sẽ kế vị và liệu họ sẽ tiếp tục duy trì đế chế này theo cách nào? Lập trường của Trung Quốc đối với Triệu Vĩ đầy mâu thuẫn. Mặc dù tích cực trấn áp tội phạm và tham nhũng, nước này phải cân nhắc kỹ lưỡng khi xử lý trường hợp của ông. Tam giác vàng đóng vai trò chiến lược trong mối quan hệ ngoại giao với các quốc gia láng giềng, khiến Trung Quốc phải thận trọng khi cân nhắc giữa lợi ích quốc gia và việc thực thi pháp luật. Câu chuyện của Triệu Vĩ vẫn chưa khép lại. Liệu đế chế của ông sẽ sụp đổ? Liệu công lý sẽ được thực thi? Những mảnh ghép trong câu chuyện này tiếp tục đặt ra các câu hỏi lớn về mối quan hệ giữa quyền lực, tội phạm và lợi ích kinh tế toàn cầu. Hãy chia sẻ quan điểm của bạn trong phần bình luận và theo dõi kênh Tội phạm có thật để khám phá thêm những câu chuyện gây chấn động tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!